Trời ơi, có bao nhiêu đây đồ, bao nhiêu đây là chưa có đủ đó nha, chưa có đủ đồ. Xin chào mọi người, quay đây lấy ánh sáng đưa vô đây. Xin chào mọi người. Thì hôm nay gia đình tôi đang chuẩn bị hành lý để thực hiện cái chuyến đi mà mình đã lên kế hoạch chắc khoảng hơn nửa năm. Thì đầu tiên á, mình sẽ xem mình có thể đem được là bao nhiêu bộ quần áo ha. Sau đó thì mình sẽ để thử vô trong hai cái túi này với một cái thùng xe. Rồi sau đó mình sẽ để ngược lại qua hành lý, tại vì mình sẽ gửi xe và những cái túi đồ này đi Đà Nẵng trước, rồi sau đó mình sẽ đi bằng máy bay và mình bay ra Đà Nẵng sau. Rồi sau đó là mình sẽ chuyển cái hành lý từ cái vali vô ngược lại cái túi này và cái thùng xe đó. Cho nên là mình phải cần sắp xếp là mình có thể đựng được bao nhiêu bộ đồ, cho nên là bây giờ mình sẽ chuẩn bị mình sẽ đúng là đồ của con gái mình rồi đồ của mình, cho nên là nó sẽ có rất là nhiều thứ để chuẩn bị. Bây giờ khi mà con đi thì con sẽ mặc cái quần jean này nè Su, tại vì nó sẽ cản, nó sẽ là bảo vệ được cho cái da con. Mình sẽ mặc quần jean khi mà mình lái xe ha. Nhưng mà khi mình đi ra sân bay thì mình sẽ mặc cái bộ đồ khác. Cái quần này thì mình sẽ không có để vô, tại vì nó rất là chiếm chỗ. Mình check lại coi cái đồ nào mà cần giặt, hồi mình sẽ check ra đồ nào cần giặt lại. Bây giờ chắc mình sẽ để riêng quần một túi quá. Quần một túi và áo sẽ một túi, hoặc là bây giờ đồ của con sẽ riêng, hoặc là mình sẽ để chung. Mình chưa biết sắp xếp sao cho nó thuận tiện nên. Con thấy sao? Để đồ mình chung với nhau hết hay là để đồ con riêng rồi đồ mẹ riêng? Để riêng hả? Để riêng thì mẹ phải để con là chỉ có hai cái quần, cái quần ngắn này với hai cái váy, một cái váy đen với là một cái váy trắng. Đó, quá trời. Mình đi phượt bằng xe máy cho nên là mình phải giới hạn những cái đồ nào mà mình thật sự cần thiết thì mình mới mang thôi. Đó là quần của con là chỉ có hai cái váy, một cái quần này, hai cái quần dài thì thôi. Mình sẽ để vô đây. Quần ha. Bây giờ là mình sẽ tới là áo đi. Cái này phải giặt lại, mẹ chỉ để vô thử xem là mình đem được là khoảng bao nhiêu bộ thôi. Hồi nãy mẹ có lấy một cái áo trắng. Áo của con là cũng hơi bị nhiều dữ đó. Cái quần này nữa, còn cái quần riêng này nữa. Quần jean với lại cái áo bơi này thì sẽ để chung với lại bên quần đi. So hot, you can turn the fan, honey. Thank you. Nè, mẹ có đem cái áo này con có thể mặc chụp hình cũng rất là đẹp. Nhưng mà phải giặt lại. Stretch mama. Stretch mama. Stretch. Rồi bây giờ là ông xã mình sẽ chuẩn bị cho ảnh. Tại vì mình đi 2 chiếc xe. Một cái chiếc xe của mình là chiếc Vision và mình sẽ chở con gái mình và hai cái túi hai bên với một cái thùng phía sau. Còn ông xã mình là cũng sẽ có hai cái thùng xe hai bên
Và một cái thùng như thế này, GV này ở phía sau luôn. Sự đi là cái dự định là đi khoảng là 2 tháng, thì cho nên là đồ. Yes. Đồ thì mình phải đem theo, cũng hạn chế, nhưng mà mình đi tới đâu á thì nếu mà đồ dơ nhiều thì mình có thể là mình giặt. Bây giờ mình sẽ để vô cái vali này một cái số đồ sạch, không cần thiết phải giặt lại thì mình sẽ bỏ vô vali. Ở ngoài Đà Nẵng thì mình có một cái người bạn ở ngoài đó, thì khi mà tụi mình bay ra ngoài đó thì tụi mình sẽ gửi vali tại nhà bạn của mình. Và khi nào mà mình xong cái chuyến đi phượt của mình thì mình sẽ cái này thì sẽ giặt. So here I still have some place to put the backpack is still clean. And yeah, this shirt we need to take it. Yes, yes, yes. From Thailand. Thailand. Yeah. I will wash it. So put this one here somewhere. Cái này là để mà cái này sạch, nhưng mà cái này là để mặc đi nè. Ngày mặc ở đó. Yes, yeah, like this. Đem hết những cái dòng áo mà Jimmy đi luôn là sao? You have no choice. You put anywhere. Đây, những cái này là sạch, sạch. I will put the machine in there. We are almost done with the test. So I have 2 side box for my motorbike, so I think there we can put all the flycam and also the things we need for the bathroom, like shampoo, shower gel. Here I have one machine I will put in the 3rd suitcase. So we are missing one suitcase to put everything inside. And then I think we are okay. So here revision. Remove this one. the document we can remove also because we will taking Yes. but we have to just to test. What's this? You can remove all the Oh, I think it's perfect. 3 raincoat inside. See? Perfect, huh? 3 raincoats? yes. Okay. Yes. It's amazing, eh? Yes.